Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sáng sớm đêm giao thừa, lúc Trương Hằng vào nhà, tôi lập tức khóa cửa lại. Hắn có chút không tốt, nhìn tôi làm gì vậy? Không thể chờ đợi để khóa cửa. Một tên sát nhân đã vào khu phố của chúng tôi. Vừa rồi anh ấy biết 403 có người. Rất nhanh đã đến tìm tôi, đừng nói to nữa. Bây giờ vào nhà trốn đi. Trương Hằng nhíu mày, một vẻ mặt nghe lời nói nhảm của tôi. Anh ta không tham gia nhóm chủ sở hữu, tất nhiên không biết chuyện gì xảy ra tối nay. Nhưng khi tôi về phòng với một con dao, mắt anh ta lóe lên, sao cô không trốn trong phòng tôi? Hai chúng ta cùng nhau như thế nào cũng an toàn hơn một chút. Ngoài ra, anh là một người đàn ông. Nếu kẻ giết người thực sự vào nhà, chúng ta ở bên nhau, tôi có thể bảo vệ cô. Một mình cô trốn trong phòng ngủ thứ hai, tôi không thể giúp cô được. Nhìn vẻ chân thành của anh ta, tôi do dự một chút, cắn răng theo anh ta vào phòng ngủ chính. Cửa vừa khóa lại, vừa rồi còn có vẻ mặt hiền lành, vồ lên, đè tôi lên giường. Tôi hét lên, anh làm gì vậy? Trương Hằng cười tục tĩu, còn có thể làm gì nữa? Cô giả vờ làm gì? Vào phòng với tôi không phải là đồng ý ngủ với tôi sao? Con nói dối gì về việc kẻ sát nhân đến đây nữa? Cô nghĩ tôi là thằng ngốc à? Đôi chân mạnh mẽ của anh ta đè lên người tôi gần như không thể di chuyển, nhãn cầu vì trở nên đỏ. Làm sao tôi cũng nghĩ đến, Trương Hằng lúc này còn có thể tinh trùng lên não. Một tiếng kéo, áo khoác trên người tôi bị hắn xé ra. Cút đi, tôi đang cầm con dao trong tay. Trương Hằng dường như bị dọa lùi lại một bước. Tôi đứng dậy khỏi giường, dựa lưng vào cửa phòng ngủ. Tôi đùa đấy. Đừng chơi không nổi như vậy. Trương Hằng cười hì hì nhìn tôi. Bên ngoài giường như có tiếng động mạnh, giống như ai đó nhảy vào phòng khách từ cửa sổ. Có phải kẻ giết người số 402 đã vào phòng khách? Trái tim tôi nâng lên, vừa bị phân tâm để lắng nghe những gì bên ngoài cửa. Trương Hằng liền nhân lúc tôi đi lơ đi tâm trí, một cước đá ra con dao làm bếp trong tay tôi. Ngay khi hắn lao vào tôi, một ý nghĩ táo bạo nảy sinh trong lòng. Tôi thấp người trốn sang bên cạnh, tay thuận thế vặn mở cửa phòng ngủ khóa ngược. Trương Hằng nhìn thẳng vào mắt kẻ sát nhân đột nhập vào phòng khách và khoảnh khắc đứng yên tại chỗ. Tôi chui vào nhà vệ sinh bên cạnh, nhanh chóng khóa cửa nhà vệ sinh lại. May mà đây là phòng ngủ chính, ngoài ra còn có một nhà vệ sinh cho phép tôi trốn một chút. Cửa nhà vệ sinh rất giống khách sạn, là dùng kính thủy tinh, bóng người bên ngoài mờ nhạt phản chiếu trên kính. Kẻ sát nhân hóa ra là một người đàn ông nhỏ bé, gầy gò, cao cả 1m7 cũng không có. Tôi thấy tên sát nhân kia sửng sốt. Hình như không ngờ trong nhà có một người đàn ông cao to. Nhưng hắn nhanh chóng phản ứng lại, giơ tay lên và đâm mạnh vào thắt lưng của Trương Hằng. Máu chảy ra từ thắt lưng của Trương Hằng, hắn chĩa súng và ngã xuống đất. Đúng lúc đụng phải con dao làm bếp bị tôi ném xuống, bị kích thích huyết tính Trương Hằng cầm lấy dao làm bếp và chém vào kẻ giết người. Nhìn từ phía sau, Trương Hằng rõ ràng cao hơn nhiều so với kẻ sát nhân. Với tiền đề Trương Hằng cũng cầm vũ khí, kẻ giết người không phải là cánh tay đặt trên vai bà Lưu. Có một nốt ruồi lớn trên mu bàn tay, gần bên vị trí ngón tay, vị trí rất độc đáo. Tôi sửng sốt ngay lập tức, bởi vì tên sát nhân vừa chớt ở nhà tôi, trên mu bàn tay của anh ta cũng có một nốt. Tiếng hét dừng lại. Sau đó là vật nặng. Hắn chắc là đã thuận lợi rớt trước dì Lưu 503 rồi. Dù sao dì Lưu mặc dù là nam nữ song ác, nhưng luôn luôn tất cả đều dựa vào ngoại hình đạo đức giả của mình, lừa đảo phụ nữ trẻ, sau đó để chồng cô ta hãm hiếp và rớt chớt. Thật sự đối với loại đàn ông năm to ba thô như Trương Hằng, bà ta không có cơ hội đánh trả. Tôi nhẹ nhàng mở mắt, mắt nhìn thẳng vào đó, thi thể bị Trương Hằng kéo về tủ quần áo. Dưới cái nhìn của tôi, cái đầu của cái xác đó đột nhiên cử động. Bộ não của tôi dần dần tê liệt vì lạnh. Ngay lập tức một sự tỉnh táo tỉnh lại. Tôi quyết định nhìn vào tủ quần áo. Lần này thi thể không bao giờ di chuyển nữa. Giống như vừa rồi chỉ là ảo giác của tôi. Chắc là tối quá, tôi nhìn nhầm rồi. Có lẽ quần áo chất đống trên người anh ta di chuyển. Tôi tự an ủi mình trong lòng. Nếu không bây giờ tôi khỏa thân, hai tay còn bị trói. Tôi thà làm việc với một thi thể ở trong một phòng. Tôi cũng không muốn nói với một kẻ giết người có thể giả xác ở trong một phòng. Tôi tự làm khó mình. Giá mà tôi có thể trốn được. Như vậy khi Trương Hằng trở về, tấn công anh ta từ phía sau khi anh ta không chuẩn bị, chỉ cần hạ gục anh ta, tôi có thể trốn thoát. Không biết bao lâu rồi, tiếng động trên lầu đã dừng lại. Ngay sau đó tôi thấy Trương Hằng bản thân đầy máu. Trở về phòng ngủ chính, hắn cười lạnh lùng với tôi. Lần này không ai có thể cứu cô. Hắn vội vàng kéo quần của mình, bỏ qua ánh sáng trong mắt tôi. Vừa kéo quần đến mắt cá chân, gió thổi từ sau đầu hắn. Anh ta giận đến trợn trừng mắt, ném mạnh về phía trước, nhưng con dao vẫn cắt từ sau đầu anh ta. Nó xuyên qua tai anh ta, máu phun ra. Trương Hằng phát ra âm thanh giống dã thú. Tên sát nhân cầm dao làm bếp theo sau không biết khi nào bò lên, lại đâm vào nhau. Mặc dù anh ta cao và mạnh mẽ, nhưng dù sao cũng bị thương chí mạng, chẳng mấy chốc bắt đầu kiệt sức. Kẻ giết người cũng không khá hơn chút nào. Vết thương ở thắt lưng vẫn đang chảy máu. Mà Trương Hằng không muốn trước tấn công, càng làm cho vết thương trên người hắn càng ngày càng nhiều. Đối với cô gái nhỏ nhắn yếu ớt, hắn là đao phủ, nhưng đối mặt với kẻ ngoài vòng pháp luật như Trương Hằng, nó như một con gà.
Máu trên người hai người đổ lên người tôi, đối với tôi lạnh như một khối băng cơ thể. Thêm một chút nhiệt độ. Cuối cùng là kẻ sát nhân với kinh nghiệm dày dặn. Dao đâm chớp Trương Hành. Trương Hằng ngã xuống đất. Nhưng tên sát nhân cũng không còn sức để đứng dậy nữa, chỉ có thể bất lực để cho Trương Hằng thân thể mập mạp đè lên hắn, khó thở. Bởi vì mất nhiệt độ trong thời gian dài, ý thức của tôi cũng bắt đầu mờ nhạt. Tôi mở nửa mắt. Trong lúc hoảng hốt nghe thấy tiếng xào giềng có xa có gần, chạm vào cửa phòng ngủ bị mở. Một vài cảnh sát xông vào, gọi xe cứu thương. Đây là nghi phạm trong vụ sát hại một phụ nữ sống một mình, bắt cả hai nghi phạm. Tôi cảm thấy có nữ cảnh sát cởi quần áo ra, chạy trên người tôi, bọc chặt bằng chăn, sau đó ôm tôi lên, la hét, có nạn nhân ở đây sắp bị sốc rồi, lập tức đưa đến bệnh viện cấp cứu. Trong vòng tay nữ cảnh sát, tôi nhẹ nhàng gợi lên một nụ cười thoáng qua. Trương Kỳ dụ dỗ tôi, Trương Hằng định sỉ nhục tôi, và cặp vợ chồng kẻ giết người coi tôi là mục tiêu. Tất cả những kẻ bắt nạt tôi đều đã chết, và tôi chỉ là một nạn nhân đáng thương. Phải không? Cái tiếp theo thú vị hơn.